Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình chia sẻ với mọi người cách làm món bánh mì cà phê Paparotti. Với thời tiết đang trở lạnh thì những món bánh như thế này thực sự rất chi là hấp dẫn. Khi mình đang nướng món bánh này thì bên ngoài trời mưa lất phất, nhưng trong nhà thì thật sự ấm áp với mẻ bánh mì nóng hổi với hương cà phê thơm ngào ngạt. Các bạn có thể nghe lớp vỏ cà phê khi mới ra lò rất là giòn. Bên trong là lớp bánh mềm mại, mình có thêm vào nhân sô-cô-la giống như món bánh ngày xưa mình từng ăn khi còn là sinh viên. Cách làm món này không hề khó, giờ mình cùng bắt tay vào làm nhé. Nguyên liệu cho phần bột bánh như sau. Ở đây mọi người có thể sử dụng toàn bộ là bột bánh mì hoặc bột mì đa dụng, nhưng hàm lượng protein phải ít nhất là 11%. Đầu tiên mình rây bột mì vào bát. Sau đó cho vào men, muối, mọi người đổ vào góc khác của bát để tránh làm chết men, và đường. Ta trộn đều. Men của mình dùng là men instant nên ta trộn trực tiếp vào bột luôn. Nếu các bạn dùng loại men cần kích hoạt thì mình sẽ kích hoạt với lượng sữa trong công thức nhé. Sau đó mình cho vào sữa và trứng. Ta trộn đều cho bột thành một khối. Bột này khi nhào bằng tay thì có thể hơi ướt ban đầu, nhưng mà mọi người không nên thêm bột vào vội mà nên nhào tiếp để bột hút nước và dai. Càng nhào thì bột của mình sẽ càng bớt dính đi. Trong quá trình nhào nếu thấy bột khô thì mình có thể thêm xíu sữa. Tuy vậy mọi người cũng không nên thêm quá nhiều nước, vì sau này bột quá mềm nhão sẽ làm bánh của mình không được nở tròn mà sẽ hơi bị bẹt. Sau khi bột đã tương đối mịn thì mình cho tiếp bơ vào nhồi. Bơ này mình đã để mềm ở nhiệt độ phòng. Mình sẽ nhồi đến khi bơ hòa quyện và bột dai mịn là được. Tất cả các quá trình nhào bột mọi người có thể dùng máy nhồi bột hoặc máy đánh trứng cầm tay với que xoắn nếu mà bạn có sẵn ở nhà. Mình sẽ quét một lớp dầu ăn trong bát. Rồi bao lấy khối bột. Mình ủ bột trong vòng khoảng 1 tiếng ở nơi ấm áp cho bột nở gấp đôi. Thời gian ủ thì nó có thể dao động với thời tiết nơi bạn ở.
Trời lạnh thì thời gian mình ủ sẽ cần lâu hơn. Sau khi bột ủ gấp đôi thì mình sẽ chia bột thành 10 viên, mỗi viên nặng 60g. Ta sẽ vê bột bằng cách gập bột và túm các men bột lại để nó không bị bung ra. Mọi người nếu muốn cho nhân thì mình sẽ cho vào lúc này, như mình thì mình có thể cho thanh sô-cô-la vào làm nhân. Hoặc nếu muốn làm nhân bơ thì mọi người sẽ dùng bơ lạnh, là bơ mới lấy từ tủ lạnh ra, vẫn còn cứng để làm nhân bánh. Mình sẽ làm một phần nhân sô-cô-la, một phần nhân bơ và một phần không nhân. Khi đã tạo hình xong thì mình sẽ đậy kín để bột nở khoảng gấp rưỡi. Thời gian để bột nở này cũng sẽ tùy thuộc vào thời tiết nơi bạn đang ở. Trời lạnh thì mình sẽ cần để bột nghỉ lâu hơn. Việc nở bột nghỉ này sẽ rất quan trọng để bánh của mình được nở xốp sau này, và lớp vỏ cà phê bên ngoài bánh cũng sẽ đẹp và không bị nứt. Như các bánh mà mọi người bọc nhân bơ lạnh thì thời gian mình ủ thường sẽ cần dài hơn. Trong khi chờ thì mình có thể chuẩn bị phần topping cà phê. Nguyên liệu mà mình dùng như sau. Nguyên liệu này sẽ vừa đủ dùng cho khoảng 11 bánh 60g, nghĩa là mình làm 10 cái nên nó sẽ hơi thừa một chút. Đầu tiên mình sẽ pha cà phê với nước nóng. Ở đây mình dùng bột cà phê hòa tan nguyên chất hay là cà phê đen, sẽ cho hương vị cà phê được thơm và đậm đà nhất. Ta để qua một bên cho nguội. Sau đó mình đánh tan một quả trứng. Tiếp theo mình sẽ nghiền nhuyễn bơ. Bơ mình đã để tương đối mềm về nhiệt độ phòng và mình nghiền bơ bằng phới lồng. Sau đó cho vào đường bột. Mình dùng đường bột vì nó dễ tan và hòa quyện với bơ, nhưng mà nếu mọi người không có thì cũng có thể dùng đường hạt mịn. Lượng đường trong phần topping này mọi người không nên giảm đi nhé, vì nó cũng góp phần làm cho phần topping của mình giòn hơn. Muốn bánh bớt ngọt thì ta có thể bớt đường ở phần bột bánh thì sẽ phù hợp hơn. Sau đó mình cho trứng từ từ vào hỗn hợp. Trộn đều. Sau khi cho hết trứng thì mình cho vào nước cà phê. Cuối cùng là bột mì.
Mình có cho thêm và hỗn hợp 1/2 thìa cà phê bột cacao để màu vỏ bánh lên đậm hơn. Mọi người có thể cho hoặc bỏ qua tùy thích. Hỗn hợp này mình sẽ cho vào túi bắt kem với đuôi tròn, hoặc mình cũng có thể không cần đuôi và chỉ cần cắt đầu miệng túi là xong. Khi chưa dùng đến thì mình cần để hỗn hợp nghỉ trong tủ lạnh để tránh cho nó bị quá mềm nhé. Phần topping nếu mà hơi mềm và chảy thì khi nướng nó sẽ chảy dàn xuống chân bánh, không được đẹp mắt cho lắm. Trước khi bóp topping lên mặt bánh thì mình sẽ làm nóng ở 180 độ C. Các bạn xem đây là bánh mình đã để nghỉ ở nhiệt độ phòng và nó đã tương đối lớn. Mình sẽ bóp kem cà phê lên mặt bánh. Ta chủ yếu là bóp trên mặt bánh và chỉ bóp sang rìa khoảng 1 đến 2 vòng. Phần topping này sẽ vừa đủ để bao phủ mặt bánh và không bị chảy dàn xuống khay. Vì lò của mình không đủ nướng hết 10 cái nên như các bạn thấy mình đã chuyển vài bánh vào khay. Phần bánh chưa nướng thì mọi người có thể để nơi lành lạnh một chút để cho nó không tiếp tục nở quá lớn. Ta sẽ nướng bánh trong lò trong khoảng 18 đến 20 phút. Bánh chín là khi ta thấy nó nở lớn, phần topping ôm trọn lấy bánh. Sau khi ra khỏi lò thì phần topping cà phê này sẽ nguội dần và cứng. Bánh này ăn ngon nhất là khi mới lấy ra khỏi lò, và bánh giòn rụm và phần bánh mềm mại, ẩm và thơm mùi bơ. Nếu bảo quản thì mọi người có thể gói kỹ. Khi ăn mình đem nướng qua lại 180 độ trong vòng 5 phút thì mặt bánh sẽ giòn trở lại. Các loại bánh mì thì mình để càng lâu chất lượng sẽ càng giảm dần. Thế nên mọi người nên ăn trong thời gian sớm nhất nhé. Hy vọng các bạn sẽ thích món bánh này. Nếu các bạn thích video này thì hãy like và đăng ký kênh của mình. Ấn vào nút chuông nhỏ nhỏ bên cạnh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong video tới.